Chào các bạn, rất vui khi được gặp lại các bạn và một ngày mới thì mình xin chúc các bạn làm việc học tập thật nhiều niềm vui và tràn đầy năng lượng. Khi lựa chọn xây dựng cho mình một ngôi nhà như mơ ước thì có rất là nhiều phong cách mà gia chủ sẽ theo đuổi, như là phong cách cổ điển, phong cách tân cổ điển và phong cách hiện đại. Việc theo đuổi một phong cách thì nó sẽ phản ánh lên được cái tính cách của gia chủ. Đối với những các bạn trẻ thì sẽ lựa chọn cái phong cách hiện đại, còn đối với những cái gia chủ mà lớn tuổi thì sẽ lựa chọn cái phong cách cổ điển. Ngày hôm nay mình sẽ chia sẻ đến mọi người một cái mẫu nhà cấp 4 theo cái phong cách cổ điển, và kèm theo đó là chấm phá những cái nét mới mẻ trong cái mẫu nhà cấp 4 này. Nhà cấp 4 này với cái chiều rộng là 5m, chiều dài là 16m, ở nông thôn, được thiết kế theo cái phong cách bán cổ điển, sử dụng những cái đường bo tròn và những cái đường cong để giúp cho cái hình khối của ngôi nhà này nó trở nên được mềm mại và chấm phá những cái điểm mới mẻ hơn. Thật ra thì mình cũng rất là ít chia sẻ những cái mẫu nhà theo cái phong cách cổ điển, vì theo phong cách cổ điển những cái đường bo tròn và những cái đường cong này thực hiện rất là tốn công. Chính vì vậy mà chi phí đối với một cái nhà mà theo cái phong cách cổ điển này nó sẽ cao hơn ở cái phần tiền công nhiều hơn so với một cái mẫu nhà hiện đại. Cái mẫu nhà cấp 4 này nó phù hợp đối với những cái bạn trẻ muốn lựa chọn cái phong cách cổ điển và cái nét mới mẻ hơn là những cái gia chủ lớn tuổi. Nhà này được thiết kế đầy đủ công năng. Cái phần sảnh đệm ở phía trước là rộng 1m, phòng khách, kim, phòng thờ, một phòng bếp, phòng ăn, hai phòng ngủ và một cái nhà vệ sinh được đặt ở phía cuối của nhà này. Có thể nói đây chính là một cái ngôi nhà cấp 4 nhỏ xinh, rất là dễ thương, đường nét rất là mềm mại. Cái việc lưu thông gió và ánh sáng của ngôi nhà cấp 4 này nó đến từ cái phần phản sân rộng ở phía trước là 5m, ở phía bên trái và bên phải có phản hở để giúp cho việc lưu thông gió và ánh sáng được tốt hơn. Ngoài ra để giúp cho cái nhà này nó có một cái lối thoát hiểm ra phía sau và tạo lưu thông gió và ánh sáng phía sau, thì mình sẽ chừa cái phần cái sân sau rộng khoảng chừng 1,5 m để làm cái khu giặt và cái khu phơi ở phía sau. Về cái phần các mặt tiền cũng rất là đơn giản các bạn. Mặt tiền thì được góp gạch 80-80 vân giả đá mebo màu trắng, tạo thành những cái hình khối và những cái đường bo tròn, rất là mềm mại, rất là dễ thương. Còn từ cái phần mái thì được xây thùng một mái nha các bạn. Còn cái phần sảnh ở phía trước thì sẽ được đúc bê tông ở vị trí sảnh 1m. Còn phần cửa thì mình sẽ sử dụng cửa nhôm Silva màu trắng để giúp cho cái ngôi nhà này đã trở nên nó thanh mảnh và tăng cái sự sang trọng và cuốn hút cho cái ngôi nhà cấp 4 này. Với mình thì mình cũng cảm thấy rất là thích cái mẫu nhà cấp 4 này. Khi mà thực hiện xong thì mình cảm thấy cái hiệu ứng của nó cũng rất là đẹp, rất là có duyên, rất là dễ thương. Với bất kỳ một cái mẫu nhà nào mà khi thiết kế thì nó phải đảm bảo những cái yếu tố về những cái điểm nhấn, tuy nhiên nó có duyên là được rồi các bạn. Cái điều quan trọng nhất là nó vừa đẹp và vừa có duyên. Với cái mẫu nhà cấp 4 này thì cái chi phí phần nhân công thì nó dao động khoảng từ 800 cho đến 1 triệu một mét vuông nha các bạn. Còn về hoàn thiện một cái mẫu nhà cấp 4 như thế này thì nó khoảng từ 3,8 triệu cho đến 4 triệu một mét vuông. Đây chính là một cái chi phí mà nó cũng tương đối là vừa phải, vừa tầm với của rất là nhiều những cái bạn trẻ, những cái gia đình trẻ mới riêng thành gia lập thất muốn xây dựng cho mình một cái tổ ấm. Với cái mẫu nhà cấp 4 nhỏ xinh này, không chỉ là xây dựng ở những cái khu dân cư mà có thể xây dựng ở ngoài phố. Mình tận dụng cái mặt tiền thanh mảnh này, độc đáo này để kinh doanh mua bán cũng rất là hợp lý nha các bạn. Cái mẫu nhà cấp 4 nhỏ xinh này không có quá nhiều những cái điểm nhấn, nhưng mà cái điểm nhấn ở đây nó đến từ cái hình khối các bạn, giúp cho ngôi nhà này đã trở nên dễ thương và có duyên hơn. Cái màu mình sử dụng trong cái
bạn thiết kế này đó chính là cái màu trắng làm nền, còn cái màu nhấn đó chính là cái màu ghi xám các bạn. Đây chính là cái sự phối hợp của hai cái màu mà nó rất là tây. Cái điểm đặc biệt của cái nhà cấp 4 này nó cũng đến từ cái việc bố trí công năng các bạn. Cái khu vực bếp thì sẽ được đặt cạnh cái phòng khách luôn các bạn. Phòng khách và phòng ăn và cái khu bếp này sẽ liên thông với nhau để giúp cho những cái không gian này nó trở nên được rộng hơn. Vì sao đó là như vậy các bạn? Vì cái nhà này nó có một cái chiều dài rất là khiêm tốn, chỉ 16 m thôi. Chính vì vậy mà cái phần bố trí công năng này nó không thể tách rời từng cái công năng riêng biệt các bạn, vì nó không có đủ chiều dài cũng giống như là cái diện tích. Do đó mình có buộc là bố trí những cái công năng nó chung với nhau. Ví dụ như là cái phòng khách thì đặt sẽ được đặt ở liên thông với cái phòng ăn và cái phòng bếp. Ở rất là nhiều những video trước thì mình cũng có chia sẻ là khi xây dựng nhà thì mình cần nên lưu ý việc lưu thông gió và ánh sáng cho ngôi nhà của mình để giúp cho ngôi nhà mình trở nên thông thoáng, rộng rãi, lưu thông gió và ánh sáng được tốt hơn. Nếu mình không chú ý ở cái vấn đề này thì ngôi nhà mình đã trở nên rất là tối và rất là bức bí. Mình sẽ cảm thấy rất là tiếc cho cái ngôi nhà của mình. Thời gian qua thì mình cũng tư vấn thiết kế cho rất là nhiều gia chủ có cái mảnh đất ở khu dân cư hoặc là gia chủ có cái mảnh đất và cái chiều rộng đó tương đối là khiêm tốn như là 4 m, 4 m rưỡi, 5 m. Thì hôm nay mình sẽ chia sẻ cái mẫu nhà ở khu dân cư này. Vì mình nhận được một cái lời comment cũng giống như là tư vấn của một cái bạn là anh ơi, em có một cái mảnh đất có chiều rộng là 5 m, chiều dài là 20 m, nhưng mà em muốn xây với chiều rộng là 5 m, chiều dài là 16 m, 2 phòng ngủ, thiết kế rất là đơn giản. Đây chính là cái phần mà mình sẽ tư vấn cho các bạn này. Các bạn đang quan sát đó chính là cái mặt bằng bố trí công năng của bộ nhà cấp 4 này. Để ngăn cách giữa cái phòng khách và cái khu vực bếp thì mình sẽ làm một cái vầy ba nhỏ nha các bạn. Và trên cái phần cái vầy ba này sẽ được là một cái vòm bán nguyệt để giúp cho cái việc lưu thông cái không gian giữa cái khu vực bếp và cái phòng khách này nó được tốt hơn, và giúp cho mọi người có một cái sự tương tác giữa cái trong quá trình mà mình nấu nướng và khách ngồi ở khu vực khách này nó được tốt hơn, và mình quan sát và cái phần sân nó cũng được rất là rộng rãi và tốt hơn nha các bạn. Có thể nói đây chính là một trong những cái lần hiếm hoi mà mình thiết kế những cái mẫu nhà nhỏ xinh này theo cái phong cách cổ điển. Hy vọng thông qua cái video mà mình đã chia sẻ nhà cấp 4 nhỏ xinh theo cái phong cách bán cổ điển gửi đến bà con cô chú bác và anh chị thêm một cái mẫu nhà có cái bề rộng là 5 m, chiều dài là 16 m ở nông thôn để mình tham khảo lựa chọn trước khi xây dựng cho mình một ngôi nhà như mơ ước. Và video của mình đến đây là xin kết thúc, và bây giờ xin nói lời chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những cái video lần sau.